người quay phim lại mang sữa bột cho vợ cả. Thực ra con gái út đã biết đi rồi, cũng có thể cai sữa bột cho bé. Giờ sao cho bé ăn chút đồ chính, vẫn có lợi cho sự phát triển của con gái út. Huống chi vợ cả vốn kinh tế đã khó khăn, không uống sữa bột cũng giảm bớt gánh nặng. Không biết mọi người thấy thế nào? Vợ cả dọn xong việc nhà, liền ngồi trong nhà, sắp xếp quần áo cho con gái út. Giờ thời tiết ngày càng ấm lên, con gái út lại không có đồ mùa hè. Vợ cả phải nghĩ cách kiếm tiền mua cho bé. Sắp xếp xong cho con gái út, vợ cả bế bé ra sân, rồi đóng cổng lại. Thì ra lúc người quay phim tới đã quên đóng cửa. Thói quen này không tốt, nhỡ có người xông vào thì phiền to. Vợ cả đóng cửa xong, liền ngồi dưới mái hiên chơi cùng các con. Lúc này người quay phim hỏi, bạn thật sự định đem của hồi môn bỏ không ở nhà, đổi tiền đưa cho chị dâu sao? Vợ cả nói với anh ấy, tiền thì không đưa cho chị dâu, vì anh trai vốn đâu có bị thương. Của hồi môn bỏ không vẫn phải bán, vì giờ công việc không dễ tìm, anh ấy cần tiền thuê nhà. Dù sao chị dâu đã nói cho anh ấy biết cách đổi đồ bỏ không thành tiền rồi. Khi họ đang trò chuyện, bên ngoài có tiếng gõ cửa. Vợ cả ra hỏi xem là ai, hóa ra là Abu tới. Vợ cả đang cần gặp nên mở cửa. Vừa thấy Abu liền hỏi đã nghĩ kỹ chưa, bao giờ ký giấy, bao giờ đưa tiền hồi môn. Abu nói mình không muốn ly hôn, cũng không có tiền đưa. Vợ cả mắng Abu là đồ vô dụng. Abu nói mình vốn là như vậy, bảo vợ cả bỏ ý định ly hôn đi. Hôm nay hắn tới là để thăm con. Nói xong liền đưa tay chào con gái cả. Con gái cả không để ý tới hắn. Abu liền trách vợ cả, nói con gái cả ở đây lâu rồi nên không còn tình cảm với hắn. Tất cả đều là lỗi của vợ cả, là vợ cả dạy con không nói chuyện với hắn. Vợ cả bảo Abu cút đi, nói mình hối hận vì đã mở cửa. Abu nói với vợ cả, dù cô không mở cửa tôi vẫn trèo vào được, cô không ngăn nổi tôi đâu. Hắn còn nói với vợ cả, sau này hắn tới thì phải mở cửa. Người quay phim mang tới 2 con vịt con, vợ cả vừa đặt chúng xuống đất, con gái cả liền chạy tới, còn mở lồng ra rồi dùng tay vuốt ve. Bây giờ trong nhà có thêm gà và vịt, chờ thêm một thời gian nữa, các con sẽ có trứng để ăn. Vợ cả muốn cho vịt con có chỗ bơi, nên mang nồi nhôm không dùng trong nhà ra, đổ đầy nước vào trong, cho chúng bơi ở đó. Con gái cả cũng đứng xem bên cạnh, con bé lại có thêm bạn chơi. Một lúc sau, con gái cả chơi chán rồi, vợ cả lại cho vịt con vào lồng, rồi cất cái nồi đi. Con gái cả xách lồng không chịu buông. Lúc nãy trời nước, quần áo của con gái cả bị ướt, vợ cả lại thay cho bé một bộ khác. Vừa thay xong quần áo, chị dâu lại gõ cửa bên ngoài. Vợ cả biết rõ chị dâu tới gây chuyện, nhưng cũng không dám không mở cửa, vì sợ chị dâu đứng ngoài làm ầm lên, nên bảo con gái cả ra mở cửa. Chị dâu bước vào, vừa thấy vợ cả liền mở miệng đòi tiền. Vợ cả vẫn nói mình không có việc, cũng không có tiền đưa. Chị dâu nói, hôm qua không phải đã nói rồi sao, bảo vợ cả đi tìm Abu đòi tiền hồi môn. Vợ cả nói Abu không chịu ly hôn, dù Abu có tiền, bây giờ cũng không đưa. Vợ cả lại nói với chị dâu, mình biết anh trai không hề bị thương, anh trai giờ đã bị chị đuổi ra ngoài đi làm, tôi sẽ không đưa tiền cho chị. Chị dâu nói với vợ cả, anh trai bị thương là vì cô, dù giờ anh ấy đã đi làm, cô vẫn phải đưa tiền cho anh dưỡng thương. Vợ cả bảo chị dâu đừng làm loạn nữa, nếu không nể mặt anh trai, tôi đã không đứng đây nói chuyện với chị, càng không cho chị vào nhà, tôi đã sớm gọi người làm chứng tới rồi. Chị dâu nói hôm nay vợ cả gan lớn thật, không đưa tiền thì chị ta không đi. Chị dâu thấy mấy con vịt con bên cạnh liền nói, mấy con vịt này có phải vợ cả mua không? Cô không có tiền đưa tôi, mà lại có tiền mua vịt, lúc rời đi, tôi sẽ mang mấy con vịt này đi. Con gái cả nghe nói muốn lấy vịt của mình, lén đá cái lồng sang chỗ khác, phòng chị ta thật sự mang đi. Chị dâu đúng là đồ phá hoại, mọi người giúp vợ cả nghĩ cách đi, làm sao mới thoát được chị dâu, để sau này chị ta không tới quấy rầy vợ cả nữa. Báo ứng của Soja đã tới, hôm nay người quay phim cố ý tới đây. Sau khi vào trong thì thấy Soja đang giặt đồ trong sân. Soja thấy người quay phim vẫn tỏ ra lạnh nhạt, người quay phim quay vào trong nhà. Ông bố chồng vẫn như trước, ngồi trong nhà, không làm gì cả, không biết đang nghĩ gì. Bà mẹ chồng đang trông cặp song sinh, dưới đất để vài món đồ ăn, bà ta vẫn không bỏ được thói ăn vụng. Một lúc sau Soja giặt xong đồ, vừa phơi lên, ông bố chồng liền sai mụ đi đổ rác. Soja nói từ khi vợ cả rời đi, mọi việc trong nhà đều đổ lên đầu mụ. Ông bố chồng bảo bớt nói nhảm, bảo đi đổ rác cho nhanh. Soja nói cặp song sinh hết sữa rồi, bảo ông bố chồng đưa tiền. Ông bố chồng nói mình cũng không có, bảo đi tìm Abu mà đòi, lại bảo mụ mau dọn sân. Soja nói, ông chỉ biết bắt mụ làm việc, nếu ông không đưa tiền mua sữa cho song sinh, thì mụ sẽ xử lý đồ trong nhà. Soja bảo ông bố chồng gọi vợ cả về đi, như vậy việc nhà mụ sẽ không phải làm nữa. Ông bố chồng nói, chính mụ là người đề nghị đuổi vợ cả đi, giờ lại bắt tôi gọi cô ấy về, mau làm việc đi, muốn tìm thì tự đi tìm,
tôi không đi. Ông bố chồng còn nói, lúc đuổi vợ cả đi, mụ nên nghĩ trước sẽ có kết cục hôm nay. Trong nhà kiểu gì cũng cần người dọn dẹp, tôi và bà mẹ chồng đều đã lớn tuổi, chẳng lẽ chúng tôi đi quét dọn, sao? Vì vậy mọi việc trong nhà đều do mụ làm. Soja cuối cùng cũng gặp báo ứng, tất cả đều do mụ tự chuốc lấy. Mụ chỉ còn cách ngoan ngoãn dọn sân. Ông bố chồng còn nhỏ giọng hỏi người quay phim, vợ cả giờ đang sống ở đâu? Người quay phim nói mình sẽ không nói. Người quay phim làm vậy là đúng, chỉ cần Abu không nói thì họ không thể tìm được vợ cả. Bà mẹ chồng cầm dây ném về phía Soja, bắt mụ mau dọn xong sân và đi trông con, cặp song sinh quá ồn ào, bà ta không muốn trông. Giờ đây, Soja lại bước lên con đường cũ của vợ cả, chỉ cần mụ hơi lơ là sẽ bị bà mẹ chồng dằn mặt. Abu cầm hoa tươi tới làm lành với vợ cả, con gái cả hất rơi bó hoa trong tay anh ta, rồi còn đá văng đi. Con gái cả thật tuyệt vời, ngay cả con bé cũng không muốn họ quay lại với nhau. Vợ cả lo Abu tới đây sẽ ảnh hưởng tới hàng xóm, nên đi qua đóng cửa lại. Abu cầu xin vợ cả tha thứ. Anh ta nói mình đang cố gắng kiếm tiền, khi kiếm được tiền, anh ta sẽ mua vật liệu đợt đầu xây nhà cho vợ cả. Vợ cả nói mình không cần, bảo Abu đừng tới nữa. Cô không quay lại với Abu. Abu nói trước đây đều là lỗi của mình, anh ta không muốn ly hôn, muốn sống cùng vợ cả. Vợ cả bảo anh ta về tìm Soja đi, tiền anh kiếm trước đây không phải đều đưa cho mụ ta sao? Abu nói mình hối hận vì đã đưa tiền, bây giờ anh ta sẽ cố gắng kiếm tiền, tiết kiệm mua đất. Nếu tiền không đủ thì bán đồ trong nhà, như vậy sẽ có tiền mua đất. Vợ cả nói với Abu, cô không cần sự giúp đỡ của anh ta, chỉ mong Abu rời đi ngay, cô còn phải đưa các con đi làm thuê. Abu nói vợ cả có vấn đề à? Giờ tôi muốn kiếm tiền mua đất cho cô, mà cô lại không cần. Vợ cả nói, Abu nói kiếm tiền mua đất chỉ là nói dối, giày rách mà còn không có tiền mua, đừng lừa tôi nữa. Nếu anh thật sự muốn mua đất thì đưa tiền trên người anh cho tôi giữ giúp anh. Abu nói mình không có tiền, chỉ là muốn kiếm tiền mua đất. Nếu vợ cả đồng ý quay lại, anh ta sẽ ra ngoài tìm việc ngay. Nhưng trước khi mua được đất, anh ta yêu cầu ở lại chỗ vợ cả, nói xong còn muốn vào nhà nghỉ, bắt vợ cả pha trà. Vợ cả không cho vào nhà, anh ta liền ra tay với vợ cả. Nhìn hành vi của Abu, anh ta không thể kiếm tiền mua đất cho vợ cả, anh ta chỉ mượn cớ mua đất để quay lại với vợ cả và muốn ở lại đây, vì cứ về nhà là Soja lại đòi tiền, anh ta không làm thì tiền đâu ra. Lâu dần Soja cũng không cho anh ta về ở, nên anh ta mới nghĩ tới ở đây. Vừa vào nhà, Abu đã chạy vào bếp tìm đồ ăn. Xem ra suy đoán của tôi là đúng, anh ta chắc bị Soja đuổi ra ngoài. Mọi người thấy sao? Abu lại tới, anh ta nói sẽ mua đất xây nhà cho vợ cả, nhưng điều kiện là vợ cả phải làm hòa trước và cho anh ta ở lại đây. Lúc đó anh ta mới chịu ra ngoài làm thuê kiếm tiền, đợi tích cóp đủ tiền thì sẽ mua đất. Vợ cả không phải trẻ con 3 tuổi, những lời của Abu cô sẽ không tin, nhưng Abu lại nói vợ cả không hiểu anh ta. Anh ta nói mình thật sự tốt với vợ cả, sau này chỉ quan tâm vợ cả và các con, chỉ cần vợ cả đồng ý cho anh ta ở lại, sau này anh ta sẽ không đi tìm Soja nữa, mong vợ cả cho anh ta thêm một cơ hội. Anh ta muốn làm người chồng và người cha đủ tư cách, nhưng khi vợ cả đề nghị bảo anh ta đưa tiền trên người ra để cô giữ giúp, thì Abu lại nói mình không có tiền. Anh ta bị Soja đuổi ra ngoài, vì ở nhà Soja cũng đòi tiền anh ta không còn chỗ nào để đi nên mới tới đây. Lúc này Abu tự lộ chân tướng, vợ cả vô cùng tức giận, cô nói với Abu một giây cũng không muốn nhìn thấy anh ta, nhưng Abu lại bảo vợ cả thương hại anh ta, nói rằng mình đã không còn chỗ nào để đi. Nói xong liền ngồi xổm dưới đất ăn vạ, không chịu đi. Anh ta bảo vợ cả vì các con mà cho anh ta ở nhờ. Vợ cả nói nếu không vì các con thì cô đã không cho anh ta vào. Nếu Abu thật sự muốn làm lành, tờ hờ hãy dùng hành động thực tế để chứng minh, chứ không thể chỉ nói suông. Nếu anh thật sự vì tôi và các con thì bây giờ hãy cùng tôi ra ngoài làm thuê. Nhưng Abu lại nói muốn nghỉ ngơi 2 ngày, vì khi còn ở nhà, Soja toàn bắt anh ta trông con, ban đêm anh ta nghỉ ngơi không tốt. Rõ ràng Abu chỉ đang tìm cớ. Nếu vợ cả thật sự đồng ý cho anh ta ở lại thì chắc chắn anh ta vẫn sẽ lười ăn biếng làm như cũ. Vợ cả không thể chấp nhận anh ta, chỉ cần vợ cả mềm lòng một chút, những ngày sau này sẽ càng khổ hơn. Chỉ vì vợ cả không đồng ý cho anh ta ở lại, ngay lập tức Abu đổi hẳn bộ mặt. Anh ta nói vợ cả giờ sống tốt rồi nên đã quên mất anh ta là chồng. Vợ cả nghe xong càng tức hơn, nếu không phải Abu phản bội trước thì vợ cả cần gì phải lang thang nơi hoang dã, càng không phải chịu những khổ cực này. Vì vợ cả không đáp ứng yêu cầu của Abu, anh ta lại ra tay với vợ cả. Hai đứa sinh đôi đói rồi, Soja vào nhà pha sữa cho chúng. Lúc này bà mẹ chồng lén bước vào, bà hỏi sao lại trốn ở đây, chẳng phải bảo đi làm bánh sao. Soja nói hai đứa sinh đôi đang đói, hiện giờ Soja phải trông con,
bánh làm sau cũng được, nhưng bà mẹ chồng nói không, bắt Soja làm bánh ngay, vì bà ta đang đói. Soja hỏi vậy còn con thì sao? Bà mẹ chồng nói sẽ ở lại cho con ăn, bắt Soja đi làm bánh. Soja nhắc còn một loại rau dại, bảo bà mẹ chồng nhớ đừng quên, nói xong liền rời đi. Soja cầm ấm ra ngoài múc nước, sau đó vào kho nhào bột. Mấy ngày không gặp, Soja đã bị bà mẹ chồng dạy cho biết nấu ăn. Đúng lúc Soja đang nhào bột thì ông bố chồng tới. Ông thúc Soja làm nhanh lên, vì ông cũng đang đói. Soja nói sắp xong rồi, nhờ ông bố chồng trông cặp song sinh. Lúc này ông bố chồng thấy kho bừa bộn, bảo Soja làm xong bánh thì dọn dẹp. Soja nói làm xong phải trông con, nên không có thời gian dọn. Ông bố chồng nói chính mụ làm bừa ra, nên phải dọn cho sạch, làm không sạch là không được. Ông bố chồng bỏ đi, Soja lại tiếp tục làm bánh. Nhưng ông bố chồng không trông song sinh, mà đi tìm bà mẹ chồng. Ông hỏi bà mẹ chồng đang làm gì. Bà mẹ chồng nói song sinh đói, nên đang cho ăn. Ông bố chồng bảo dừng lại, bắt pha trà cho ông uống trước. Bà mẹ chồng đi pha trà, xong định quay lại cho cháu ăn, thì bị ông bố chồng gọi lại, bắt đi giám sát Soja làm bánh. Vì không ở bên, sợ Soja sẽ lười, bà mẹ chồng đành quay lại tìm Soja. Một lúc sau, ông bố chồng uống xong trà, cũng tới giám sát Soja làm bánh. Soja hỏi sao không ai trông song sinh. Ông bố chồng nói song sinh không cần trông, bắt Soja làm bánh nhanh lên, vì ông đang đói. Soja muốn để bà mẹ chồng làm, còn mình đi trông con. Ông bố chồng nghe xong liền nổi giận. Ông nói bây giờ quan trọng nhất là bánh, chưa làm xong bánh thì không được rời đi. Soja giờ có làm không hết việc và cũng ăn đòn không hết. Giờ mụ ta cuối cùng sống đúng thứ mình muốn. Vợ cả thì thấy may mắn, cô không còn phải sống kiểu đó nữa. Buổi sáng, Soja dùng vòi làm ướt sân, rồi cầm chổi quét dọn. Những việc trước đây mụ ta không muốn làm, giờ thì vì mình và hai đứa sinh đôi được ở lại, mụ ta buộc phải nhượng bộ ông bố chồng và bà mẹ chồng. Khi đang dọn sân, ông bố chồng lại tới giám sát, còn cầm dép ném thúc giục, bắt dọn nhanh lên. Dọn xong thì ra ngoài làm thuê kiếm tiền, vì nhà không còn tiền mua đồ. Soja nói, không tiền thì tôi cũng không đi làm thuê, bảo ông bố chồng đi đòi Abu. Abu ngày nào cũng không ở nhà, hỏi thì nói đi kiếm tiền, nhưng chưa từng đưa tiền. Ông bố chồng nói Soja quá lười, nhà không có ăn mà cũng không đi làm, rồi lại ra tay. Soja tủi thân bật khóc. Mụ ta nói vừa trông hai đứa sinh đôi, vừa làm việc nhà chăm ông bố chồng và bà mẹ chồng. Tôi không còn thời gian kiếm tiền, còn hỏi ông bố chồng không phải có tiền sao, lấy ra dùng trước đi, đợi Abu kiếm được sẽ trả. Ông bố chồng nói lấy đâu ra tiền, có thì cũng còn việc khác. Soja nói, dù sao tôi cũng không ra ngoài làm, tùy ông tính. Ông bố chồng lại dạy dỗ. Soja nói đánh tôi bị thương, xem ai chăm ông. Ông bố chồng mới dừng. Soja vào nhà định nghỉ, lại bị bà mẹ chồng gọi đi nấu ăn. Soja nói mệt quá cần nghỉ, bảo bà mẹ chồng đi nấu. Ông bố chồng nói không được, không đi làm thì ở nhà phục vụ chúng tôi. Mụ không thấy bà mẹ chồng đã già, không nấu nổi sao, làm mệt bà thì mụ còn phải hầu. Nhìn cảnh của Soja, người kể không biết nói gì, tờ cả đều do mụ tự chuốc. Trước đây mụ cùng bà mẹ chồng từng bắt nạt vợ cả, chỉ có thể nói là tự làm tự chịu. Mọi người nghĩ sao? Không biết giờ Soja có hối hận, có chọn như vợ cả, ra sống lang bạt hoang dã. Soja cuối cùng cũng có ngày lành. Hôm nay, mụ ta bị ông bố chồng và bà mẹ chồng đánh hội đồng, chỉ vì ở trong nhà chăm hai đứa sinh đôi mà không kịp nấu cơm. Ông bố chồng và bà mẹ chồng liền ra tay, chưa từng thấy con dâu nào không nghe lời như vậy. Còn bà mẹ chồng thì đỡ hơn chút, vì bà ta thiên vị Soja. Bà ta đẩy ông bố chồng ra, bảo thôi đi, chỉ cần Soja nấu cơm thì bỏ qua. Mụ ta nói bà mẹ chồng có rảnh thì để bà mẹ chồng đi nấu. Nghe vậy bà mẹ chồng nổi giận. Bà ta nói Soja không biết điều, mình đứng ra giải vây mà còn không biết ơn. Ông bố chồng cũng nói Soja không biết điều, không nấu cơm thì dắt con đi khỏi đây. Soja nói trong nhà không còn đồ ăn thì nấu kiểu gì, bảo ông bố chồng lấy tiền đi mua. Ông bố chồng nói mình cũng không có. Cách làm của ông bố chồng đúng là hơi quá. Lần này hai đứa sinh đôi khá ngoan, chúng nằm dưới đất không khóc, trông rất ngoan. Ông bố chồng thấy Soja vẫn không đi nấu, lại tiếp tục cảnh cáo, bảo nếu dám đối đầu với mình thì dắt con đi khỏi đây, ra ngoài mà lang thang. Ông bố chồng chỉ biết dùng chiêu này, dùng chỗ ở để uy hiếp Soja. Ông ta biết chắc Soja không dám đi, vì Soja không giống vợ cả. Vợ cả ít nhất còn có người quay phim giúp, còn Soja thì chẳng có gì. Giờ hai đứa sinh đôi còn nhỏ, nếu thật sự dắt chúng đi lang thang thì chắc chắn sẽ đói.
Xô ra nói ông bố chồng bắt nạt người, bà mẹ chồng lại tới dạy dỗ mụ ta. Ông bố chồng còn la lối đuổi Xô ra đi. Ông ta còn nói với Xô ra, nếu thấy bất ức thì cứ đi, không ai cản mụ cả. Xô ra suy nghĩ một lúc rồi đứng dậy, nằm vừa khóc vừa đi về phía phòng của hai đứa sinh đôi. Bà mẹ chồng cũng đi theo. Ông bố chồng dọn lại mấy cái gối dưới đất, rồi ngồi chờ kết quả. Xô ra ngày càng bị ba mẹ chồng ép đến phát điên. Bà ta đang giục Xô ra đi nấu cơm. Xô ra nói mình phải trông con, bà mẹ chồng không cho. Bà ta nói hai đứa sinh đôi có khóc đâu, không cần người trông. Giờ bà ta và ông bố chồng đều đói rồi, bắt Xô ra đi nấu cơm mau lên. Dù bà mẹ chồng liên tục lôi kéo, Xô ra vẫn nhất quyết không đi, vì trong nhà chẳng có gì cả, có đi cũng không nấu được. Bà mẹ chồng thấy Xô ra không chịu đi thì bắt đầu bắt nạt. Đây cũng là chiêu quen thuộc của bà ta, chắc mọi người cũng quen rồi. Xô ra không chịu nổi việc bị bắt nạt nên đành đồng ý. Đi ngang qua chỗ ông bố chồng, ông bố chồng bảo mụ ta lấy nước cho mình uống trước. Xô ra mang nước tới, ông bố chồng lại giục mụ ta mau đi nấu cơm. Xô ra nói, mụ ta đã xem rồi, trong nhà chẳng còn gì, cũng không có tiền mua. Xô ra nói với ông bố chồng, bảo ông ngày mai mua chút đồ về, giờ mụ ta ăn uống không đủ, sữa cũng ít đi, hai đứa sinh đôi cũng phải đói theo. Ông bố chồng nói, chỉ cần mụ ra ngoài làm việc thì mọi chuyện đều giải quyết được. Bà mẹ chồng cũng nói, ông bố chồng nói đúng. Xô ra không chịu và bắt đầu cãi nhau với bà mẹ chồng, nên tiếp tục gây sự với mụ ta. Thấy bà mẹ chồng sắp bị thiệt, ông bố chồng vội đứng dậy giúp đỡ. Giờ vợ cả không còn ở nhà, tay chân ông bố chồng cũng hết đau rồi, đánh dậy Xô ra cũng rất ra dáng. Ông bố chồng cảnh cáo Xô ra, sau này không được động tay với bà mẹ chồng. Bà mẹ chồng nhân cơ hội nói với Xô ra, ở trong nhà thì tốt nhất ngoan ngoãn, mụ không phải đối thủ của chúng tôi. Xô ra ở nhà chỉ có hai việc, một là làm việc nhà phục vụ họ, việc còn lại là bị đánh. Xô ra nói số mình khổ, lúc đầu không nên nghe lời bà mẹ chồng, không nên cùng bà ta đuổi vợ cả đi. Bà mẹ chồng nghe Xô ra than trách, lại bước tới gây chuyện. Xô ra chắc chắn là hối hận rồi. Bà mẹ chồng mang vật tư về, Xô ra thấy liền lao tới giành. Bà mẹ chồng không đưa cho mụ ta, hai người làm rơi tung tóe vật tư khắp đất. Xô ra theo kiểu không cho thì phá. Hành động đó bị ông bố chồng nhìn thấy, ông bố chồng liền ra tay với Xô ra. Ông nói trong nhà không có ăn thì bảo đi mua, giờ mua về rồi nhưng mụ lại phá, nếu còn quậy nữa thì cút khỏi nhà. Xem ra mấy thứ này đều do ông bố chồng mua. Ông bố chồng thật sự có tiền trong tay, nhà đúng là không còn đồ ăn, nên ông bố chồng vẫn phải ra ngoài mua sắm. Xô ra dù bị dạy dỗ vẫn không chịu phục, mụ ta lại ném hết vật tư đi. Mụ ta nói, dù các người có mua đồ, tôi cũng không nấu cơm cho các người. Ông bố chồng nghe xong càng tức hơn, ông ta hỏi Xô ra rốt cuộc muốn làm gì. Xô ra bắt đầu đòi tiền ông bố chồng. Mụ ta nói không muốn làm bảo mẫu miễn phí. Ông bố chồng nói mình sẽ không cho tiền, nếu Xô ra muốn tiền thì tự nghĩ cách. Xô ra không những không xin được tiền mà còn bị ông bố chồng dạy dỗ. Giờ mụ ta cũng ngoan hơn, đành cầm chổi ngoan ngoãn dọn dẹp nhà cửa. Trong lúc dọn dẹp, ông bố chồng luôn ngồi trong nhà nhìn chằm chằm phòng Xô ra lười biếng và còn liên tục thúc giục làm nhanh lên, dọn xong nhà thì mau đi nấu cơm. Xô ra lại bắt đầu cãi nhau với ông bố chồng. Mụ ta nói ông bố chồng coi mình như bảo mẫu, đòi ông bố chồng cũng giao việc cho bà mẹ chồng, nhưng ông bố chồng vẫn nói bà mẹ chồng già rồi cần nghỉ ngơi. Xô ra nói ông bố chồng thiên vị chỉ biết bắt nạt mụ ta, nếu không giao việc cho bà mẹ chồng thì ít nhất cũng để bà ta giúp trông hai đứa sinh đôi. Nhưng ông bố chồng lại nói hai đứa sinh đôi là do Xô ra sinh ra thì phải do Xô ra chăm sóc, bảo Xô ra đừng nghĩ mấy ý đồ xấu nữa. Thật sự quá tuyệt, ngày tồi tệ của Xô ra đã tới. Bây giờ mụ ta không chỉ việc làm không hết mà còn bị đánh không ngừng, không biết mụ ta có sụp đổ không. Lại đến giờ ăn rồi, bà mẹ chồng lại thúc Xô ra đi nấu ăn. Ông bố chồng thấy Xô ra không chịu đi, liền đe dọa không nấu thì đuổi đi. Xô ra nghe ông bố chồng nói vậy, mụ ta lại cúi đầu khóc nức nở. Mụ ta nói trước đây ông bố chồng chưa từng đuổi vợ cả đi, vậy sao bây giờ lại muốn đuổi mụ ta? Ông bố chồng nói với mụ ta, trước kia khi vợ cả con ở nhà, cô ấy luôn chủ động nấu cơm và chăm sóc ông, còn Xô ra thì chưa bao giờ chủ động. Nếu Xô ra muốn ở lại trong nhà thì phải hầu hạ ông giống như vợ cả. Xô ra đòi tiền công. Xô ra nói mỗi ngày mình phải dọn dẹp sân, lại còn phải chăm hai đứa sinh đôi, đã rất mệt rồi, hoàn toàn không có thời gian nấu cơm. Thôi để bà mẹ chồng nấu đi. Bà mẹ chồng nghe Xô ra bảo mình nấu cơm, liền đi tới kéo Xô ra đứng dậy, nhất quyết bắt mụ ta đi nấu cơm. Xô ra bị bà mẹ chồng kéo vào bếp, bà ta nói bát đũa buổi sáng vẫn chưa rửa, bắt Xô ra rửa bát trước. Xô ra vừa làm vừa than thở, mụ ta nói buổi sáng đã nói rõ là mụ ta nấu cơm,
còn bà mẹ chồng rửa bát, vậy mà tới giờ bà ta vẫn chưa rửa. Mụ ta còn nhờ người quay phim phân xử, người quay phim không thèm để ý, vì xô ra không đáng để cảm thông. Trước đây vợ cả cũng từng bị họ bắt nạt như vậy. Ông bố chồng lại phát bệnh, ông ho khan rất dữ dội, bắt bà mẹ chồng đi lấy thuốc cho ông. Bà mẹ chồng cầm thuốc xong đặt xuống đất, rồi quay lưng đi. Ông bố chồng lại gọi bà ta quay lại rót nước cho mình. Ông bố chồng đúng là biết hưởng thụ. Uống thuốc xong, ông lại sang thúc giục xô ra mau nấu cơm. Xô ra mở tủ lạnh lấy đồ ăn. Ông bố chồng lại cảnh cáo, đồ ông mua đều đã tính sẵn, không cho xô ra ăn vụng. Nếu ăn vụng ông sẽ gây chuyện với xô ra. Xô ra nghe ông bố chồng lại can nhằn, liền bỏ luôn không nấu cơm nữa. Xô ra lại không nấu ăn nữa, vì vừa nãy khi mụ ấy đang chuẩn bị nấu ăn, bố chồng nói mụ ấy đã ăn trộm thức ăn. Xô ra cảm thấy tổn thương, bố chồng nói với mụ ta, lý do tôi nghi ngờ mụ ta là vì mụ ta thường xuyên ăn trộm thức ăn, gia đình đang thiếu tiền, đồ ăn mua về không dễ, không thể để xô ra ăn hết. Nếu xô ra đảm bảo không lén ăn nữa, sau này sẽ không nói mụ ta nữa. Xô ra nói đã nghi tôi lén ăn thì tôi sẽ không nấu nữa, đỡ phải chịu ấm ức. Ông bố chồng nói không được, mụ không nấu thì chúng tôi ăn gì, hôm nay mụ bắt buộc phải nấu, và còn phải đảm bảo sau này không lén ăn. Ông bố chồng quá keo kiệt, nấu ăn nếm thử là chuyện bình thường, nhưng ông ta cứ bám giết không buông. Cuối cùng ông bố chồng quyết định, sau này xô ra nấu ăn sẽ trả tiền. Xô ra bảo trả ngay bây giờ. Cuối cùng ông bố chồng đồng ý để ba mẹ chồng giúp. Lúc này xô ra mới chịu đi nấu ăn. Bây giờ đã có người nấu, ông bố chồng lại không có việc gì làm, chỉ ngồi trong nhà đợi ăn. Ông gọi bà mẹ chồng đi giúp, nhưng bà mẹ chồng không thật sự giúp, chỉ lấy mấy cái đĩa từ tủ lạnh ra. Ông bố chồng lại nói với xô ra, bây giờ đã có người giúp rồi, sau này đừng nói nữa, việc trong nhà đều do một mình mụ làm. Xô ra trông rất tủi thân, mụ cúi đầu xử lý hoa quả ông bố chồng mang về sáng nay, cắt thành miếng nhỏ, rồi bày cùng bánh nan lên đĩa. Món ăn đã xong, xô ra bưng đồ ăn đặt trước mặt ông bố chồng, rồi im lặng ngồi bên cạnh. Ông bố chồng chỉ lo ăn phần mình, cũng không gọi bà mẹ chồng lại ăn. Ông bảo xô ra đi ăn, xô ra nói mình không có tâm trạng. Bà mẹ chồng cũng không gọi mụ, ngồi bệt xuống đất ăn. Tâm trạng xô ra tệ là dễ hiểu, gặp nhà có bố chồng và mẹ chồng như vậy, ai cũng chịu không nổi. Khi ăn ông bố chồng còn nói với xô ra, bảo không cho ăn thì mụ lén ăn, giờ đến bữa lại không ăn, mụ có phải còn muốn lén ăn nữa không? Xô ra không đáp. Vợ cả vẫn chăm chỉ như mọi khi. Khi nhiếp ảnh ra tới thì cô đang dọn sân. Hành động của cô khác, xô ra một trời một vực. Thảo nào xô ra ở nhà ngày nào cũng bị ông bố chồng dạy dỗ. Nguyên nhân chính vẫn là do mụ ta lời. Nhiếp ảnh ra kể cho cô nghe chuyện trong nhà gần đây, và cả chuyện ông bố chồng đưa giấy nhà cho xô ra giữ. Tuy giấy đưa cho mụ ta, nhưng tên chủ nhà vẫn là ông bố chồng. Vợ cả nói cô đã biết chuyện này rồi, vì hôm qua Abu đã tới nói với cô. Hắn nói nhà vẫn đứng tên ông bố chồng, nếu vợ cả chịu quay lại với hắn thì hắn sẽ tìm cách bảo ông bố chồng giao nhà cho vợ cả. Rõ ràng Abu lại lấy chuyện nhà cửa ra dụ. Vợ cả tuyệt đối không được tin hắn. Bây giờ vợ cả không có tiền, thảo nào nhiếp ảnh ra không thấy Abu ở nhà ông bố chồng, hóa ra hắn lại chạy tới tìm vợ cả. Nhiếp ảnh ra dặn vợ cả không được tin Abu. Ông bố chồng keo kiệt như vậy chắc chắn không giao nhà cho ai đâu, bảo vợ cả đừng mắc bẫy. Vợ cả nói với nhiếp ảnh ra rằng cô đã nghĩ kỹ rồi, dù ông bố chồng có cho nhà, cô cũng không quay về nữa. Dù một mình nuôi hai con rất vất vả, cũng còn hơn quay về để họ bắt nạt. Vợ cả cuối cùng cũng đã tỉnh ra. Dọn xong sân, cô lại vào nhà lau dọn tiếp. Vợ cả thật sự rất chăm chỉ, cô chăm chỉ thật, chỉ trách số phận cô quá khổ, gặp phải ông bố chồng và bà mẹ chồng như vậy, lại còn gặp Abu làm chồng. Dọn xong việc nhà, vợ cả ra sân dỗ con gái nhỏ chơi. Đúng lúc bên ngoài có người gõ cửa, hóa ra là anh công an tới, do Abu dẫn tới. Abu nói với vợ cả, hắn tới đón cô về nhà. Ông bố chồng chuẩn bị giao căn nhà lớn cho cô, điều kiện là vợ cả phải về trước rồi mới cho. Abu mặt dày lại dẫn theo anh công an tới. Hắn muốn nhờ anh ta khuyên vợ cả quay về nhà cùng mình, hoặc cho hắn ở lại đây. Vợ cả có đồng ý không? Abu vừa gặp vợ cả liền nói, sau khi hắn cố gắng, đã thống nhất được với ông bố chồng, chỉ cần vợ cả về nhà cùng hắn, ông bố chồng sẽ ghi tên cô vào căn nhà lớn. Vợ cả nói, cô đã không còn hứng thú với căn nhà đó. Hơn nữa thông qua nhiếp ảnh ra, cô đã biết rõ tình hình trong nhà, cô không muốn quay về làm bảo mẫu nữa. Huống chi lời Abu nói toàn là bịa đặt, ông bố chồng không bao giờ giao nhà cho cô. Tình cảnh hiện tại của Soja chính là viễn cảnh thật. Nếu cô quay về nhà, Abu nói mình không hề lừa dối vợ cả. Lý do ông bố chồng chưa ghi tên Soja vào sổ nhà là để chừa cơ hội cho vợ cả. Chỉ cần cô thể hiện tốt hơn Soja thì căn nhà sẽ là của vợ cả. Vợ cả bảo Abu mau rời đi, những lời đường mật của anh tôi không tin. Abu thấy vợ cả không mắc bẫy,
liền yêu cầu được sống cùng họ, còn nói chỉ cần cho hắn ở lại đây, sau này tiền thuê nhà hắn sẽ trả, như vậy có thể giảm gánh nặng cho vợ cả. Hắn còn nhờ anh công an giúp đỡ, giúp hắn khuyên vợ cả. Hắn nói mình không thể mất vợ cả, càng không thể rời xa các con. Hắn muốn là một người cha đúng nghĩa, cho các con có tình cha. Nếu vợ cả tạm thời không thể chấp nhận, hắn cũng muốn cô hủy việc ly hôn với hắn. Vì một khi vợ cả ly hôn, cô nuôi 2 đứa trẻ sẽ rất khó khăn. Đến lúc đó dù hắn muốn giúp, cũng lực bất tòng tâm. Lời Abu nói kín kẽ từng ly từng tí. Nếu không hiểu rõ nội tình, có lẽ thật sự đã tin rồi. Vợ cả càng nghe càng tức giận. Cô chất vấn Abu, chúng ta chưa ly hôn, nhưng anh đã từng giúp đỡ gì cho chúng tôi chưa? ANH công an khuyên họ đừng nóng vội. Còn chuyện ly hôn, để vợ cả suy nghĩ thêm. Anh ta không ngăn cản việc ly hôn, vì chuyện này không thuộc quyền của anh. Vợ cả lần nữa nói với Abu, cô chắc chắn sẽ ly hôn với hắn, cứ chờ ký tên và trả tiền hồi môn là được. Abu thấy vợ cả quyết tâm ly hôn với mình, liền bảo anh công an khuyên vợ cả cho hắn ở lại đây 2 ngày. Hắn sẽ dùng 2 ngày đó khiến vợ cả thay đổi cách nhìn về hắn.